bí mật tạo nên nền tảng thể lực và sức mạnh của đặc nhiệm Mỹ. Ngoài ra, những anh chàng mật vụ Mỹ xuất hiện tại Việt Nam trong quá trình hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên diễn ra không chỉ đẹp trai mà còn sở hữu khả năng chiến đấu vô cùng đáng nể. Tháng 4 năm 1908, hạ sĩ Johnson bất ngờ phát hiện một tên khủng bố Iraq núp dưới đám cỏ. Hắn dường như đang quan sát tìm kiếm mục tiêu với đầy đủ vũ khí giới trong tay. Wilson lao đến tước súng và vật ngã tên này xuống đất. Tuy vậy lúc này, kẻ khủng bố quyết định dùng chiêu cuối. Hắn hét lên bom. Cùng lúc kích hoạt thiết bị phát nổ trực tiếp đã chuẩn bị sẵn sàng. Dù vậy, đã quá muộn, với thân thủ nhanh như chớp, Wilson đã đấm ngất tên này trước khi hắn kịp kích nổ thiết bị. Đó chỉ là một trong những hàng ngàn chiến công cho thấy khả năng thực chiến của binh sĩ Mỹ. Trên thế giới, xứ sở cờ hoa vẫn được xem là nơi có lực lượng quân đội thiện chiến và đáng sợ bậc nhất. Thứ gì đã giúp họ xây dựng nên tên tuổi như vậy? Đó chính là nhờ nền tảng võ thuật và sức mạnh thể chất được rèn giũa đáng nể. Vậy thì lính Mỹ được dạy võ gì? Với thủy quân Mỹ, họ được đào tạo một chương trình riêng, được gọi với cái tên MC-MAP. Chương trình này ra đời vào năm 1956 và chính thức được đưa vào giảng dạy từ thế kỷ thứ 21. Kỹ thuật ra đòn của MC-MAP được lấy từ rất nhiều môn võ khác nhau bao gồm nhu thuật Brazil, judo, taekwondo, quyền Anh, kickboxing, karate. Tuy nhiên, không giống như chơi thể thao đối kháng thông thường, lính Mỹ vẫn được học những ngón đòn chết người như chọc mắt, đá hạ bộ, móc họng, sử dụng vô cùng thành thạo. Nhờ hệ thống đòn thế đa dạng, thủy quân Mỹ có thể linh hoạt sử dụng cho các đối tượng khác nhau. Với các mục tiêu càng nguy hiểm, mức độ chống đối càng cao, họ sẽ dùng kỹ thuật gây sát thương càng lớn. Lục quân Mỹ còn được học dưới một giáo án có nhiều nét tương đồng với cái tên chương trình chiến đấu lục quân Mỹ. Vậy thì lính Mỹ rèn luyện như thế nào? Khi nhập ngũ tại Mỹ, một chiến sĩ sẽ phải trải qua quá trình huấn luyện gắt gao và nghiêm ngặt. Thông thường, ngày mới của họ bắt đầu vào lúc 4 giờ 30 sáng và trải qua gần 15 tiếng tập luyện. Bên cạnh trau dồi võ thuật, lính Mỹ cũng được chú trọng nâng cao về thể chất. Trong đó, tập trung vào việc tăng cường sức mạnh và khả năng chịu đựng. Để có được điều này, binh sĩ Mỹ phải tập calisthenics mỗi ngày, chạy đến hết sức, khiêng vật nặng hay tham gia một trận đấu quyền Anh. Kết quả của từng người đều được ghi chép cẩn thận và cường độ các bài tập nâng dần theo thời gian. Tiếp theo là đến vấn đề về tinh thần. Mỗi ngày, họ phải ít nhất có một buổi trau dồi về mặt này. Tại đây, từng người sẽ được đặt vào những tình huống cụ thể và họ buộc phải đưa ra phân tích chiến thuật cũng như cách thức giải quyết của mình. Từ đây, lính Mỹ sẽ học được phương pháp đánh giá tình hình cũng như kỹ năng ra quyết định. Chưa hết, họ còn được biết thêm về đặc thù quân đội của các quốc gia để hỗ trợ quá trình nhận định đối mặt trong thực tế. Cuối cùng, không kém phần quan trọng là rèn luyện về mặt nhân cách. Một binh sĩ Mỹ buộc phải nhớ kỹ cốt lõi của một người lính, sở hữu lòng trung thành cùng sự quả cảm. Nếu không đạt đủ những yêu cầu về nhân cách, họ sẽ nhanh chóng bị đánh trượt. Vậy thì khả năng thực chiến của lính Mỹ khủng đến cỡ như thế nào? Liệu lính Mỹ có thực sự đáng sợ như lời đồn thổi hay không? Để trả lời câu hỏi này, có lẽ không có gì tốt hơn việc so sánh những võ sĩ đến từ UFC, giải võ thuật lớn nhất và khắc nghiệt nhất thế giới. Hồi năm 2017, UFC từng gửi 5 võ sĩ thuộc hàng xuất sắc nhất đến trải nghiệm cuộc sống của những người lính thủy. Tại Bahia, khi họ đặt vào trong hoàn cảnh thực tế, các võ sĩ UFC đã thất bại thảm hại khi phải đối mặt với những biệt kích Mỹ. Brian Stann đã bị gạt ngã vô cùng dễ dàng, trong khi tay đấm hạng nặng Gabriel nhận vào đầu những cơn mưa gậy gộc. Chứng kiến đoạn video đã quay lại, một ý kiến nhận định sẽ bất công nếu đưa ra kết luận, bởi dù sao những võ sĩ UFC không được huấn luyện để tham gia các tình huống như thế. Tuy nhiên, nếu đặt ngược lại, rất nhiều cựu binh Mỹ đã thành danh tại UFC. Nổi bật nhất trong trường hợp của Randy, huyền thoại võ thuật và từng giành đa hạng nặng. Trước đó, ông từng có 6 năm phục vụ quân ngũ lên hàm trung sĩ. Thực tế, thời gian tại ngũ đã giúp rất nhiều. Nếu tôi vượt qua được quãng thời gian rèn luyện gian khó đó, chẳng có gì ngăn cản được tôi cả. Nữ võ sĩ từng tranh đai gà UFC cho hay. Sau đây là một số hình ảnh tập luyện của lính Mỹ và bạn nào đã có nhu cầu mua dụng cụ tập gym, hãy kích vào link dưới mô tả nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.